Ngày hôm nay em thấy em đẹp nhất thì em đi với anh lúc nào cũng tuyệt nhất. Không có gì phải vội đâu em ơi, mơ chưa chạm tới em vẫn đang phải đợi. Giờ em hỏi anh sẽ đưa em đi đâu, anh không biết chỉ cần đi với nhau. Thấy như ngôi sao trên đầu nhưng mà lại anh không biết ở đâu. Em nói em còn chưa muốn về, bây giờ vẫn còn sớm em có thể về trễ nên đi thêm một chút, vui thêm được một chút. Anh không muốn bỏ lỡ dù một giây một phút khi ở bên cạnh anh. Đây là người đẹp nhất nhưng khi em nhìn anh biết là sự thật. Em hỏi anh có đang nói dối, em không nhớ những gì anh đã nói.